Nhưng mà có thể chúng ta không kịp hết cái câu này, nhưng mà cũng được hay nào hay cái đó nha. Vâng. Carolina. You know who's about to Các fly bạn biết into this great ai state? người ngày hôm nay sẽ chuẩn bị bay qua The đây không? 47th President of Đó the là ông United Tổng thống States thứ of 47 America. của Hoa Kỳ của chúng ta. Sundays are usually for Ngày Chủ nhật God. thường là ngày But để dành these cho Đức Chúa Trời, days, Thượng Đế. Sundays are also for God and garbage. Và nhưng mà đối với họ So thì I'm so Chủ nhật proud cũng to dành cho represent America's Chúa và cho rác garbage. nữa. You see, their rhetoric Các bạn thấy has been cái nothing but lý luận của họ, negative, North Carolina. họ rất I'm là tired of it. tiêu cực I'm và tôi rất tired mệt of về it, điều and đó. I choose to work for the greatest president this country has ever seen because Tôi he đã từng lifts làm việc America cho một ông up, tổng thống mà not tuyệt vời down. đất nước của chúng ta chưa từng có. North Ông cha chỉ hướng chúng ta lên mà không bao giờ hướng chúng ta xuống. That we were hit hard in the hurricane. Tôi biết rằng And quý vị đã bị tấn Kamala công Harris mạnh lắm bởi cơn and bão her vừa qua. FEMA Bà didn't do a Kamala damn Harris thing. và cái tổ chức FEMA cấp cứu đó chẳng làm gì được cả. You see, that would never have happened Các bạn under biết không? President Trump. Cái đó sẽ không bao giờ xảy ra dưới thời Because ông Trump. unlike the Bởi vì Harris-Biden administration, giống that như gets Biden, rich off of relationships overseas, that họ đã có starts những mối quan hệ giàu wars, có that với những tổ doesn't chức care bên ngoài, about nước our ngoài. children and our safety. Nhưng President mà họ Trump thích puts những người đó hơn America là quan tâm đến first. sự an toàn của dân Hoa Kỳ. Miss Harris Bà has Harris a lot of records right có now. rất là nhiều cái kỷ lục Record hiện nay, inflation, kỷ lục về lạm phát, record amount of people coming in through kỷ our lục về borders. số người Record di dân lộ vào crime. biên giới. She talks a whole lot about being a prosecutor, but as an attorney, I can Bà tell ta you nói this. về vấn đề là Shame làm on công tố you viên, as a nhưng mà là lawyer. luật sư như tôi biết á, những gì bà ta Shame on làm nó you. không xứng đáng, thật là Because mắc President cỡ. Trump will do what you do on an airplane. Ông Trump You put your sẽ gas làm những mask gì on first. Save our country before you save other làm people. giống như là And trên that máy is bay what á, we bạn phải need. để lên cái mặt nạ dưỡng khí trên mình trước rồi mới cứu người khác được. North Carolina, Bắc every Carolina home has been hit by là what she did at the borders. nhà của Over những người bị tấn 3.1 công bởi cơn bão vừa qua billion rất là nhiều. have been spent in this state as a result of her open borders. Và những gì tiền mà chúng ta đáng lẽ phải dùng cho quý vị đã dùng ra trên những cái biên giới mở ngoài kia. That's your money. Đó là tiền của quý vị đấy. Cost of inflation. Oh, I like your Và garbage cái- vest. I like that. Tôi thích cái túi rác của Told you bạn. God and garbage. Tôi không biết bạn có lấy rau ra. There you go. Cảm ơn bạn. Inflation Cái has sự lạm cost phát the people in North Carolina đã on average tốn tất $1,000 cả chúng more ta a month. trung bình là khoảng 1.000 That đô is a mỗi lot tháng. for hard-working Americans. And we don't Mà want nó it là ra anymore. từ những người lao động cật lực của người Mỹ của chúng ta. To young children, I Tôi don't nghĩ want chúng you ta có telling cách làm my tốt hơn, kids nhất là những what đứa their con trẻ của Hoa Kỳ. sexuality is, or reading pornography in our schools. Chúng ta không thể cho phép con cái của mình đọc những hình ảnh khiêu dâm ở trong trường. We'll talk about the unintelligent comment in a second. See, children are pure, Kamala. Con gái là con cái của các bạn chứ không phải của bà Kamala By Harris. bringing those people up on stage, the same people that were at Diddy's parties are not on this stage. Những người mà for lên Trump. cái khán giả đài của bà ta nói chuyện là những người đi đêm và làm việc chung với ông Diddy. Những người đó không có cửa để mà lên cái khán đài này nói chuyện đâu. I want to see that list. Tôi muốn thấy cái danh sách đó. See, we love God. Chúng ta yêu mến Đức And Chúa on Trời. Sundays we pray. Và Chủ nhật chúng ta cầu And nguyện. God's hand has been on President Trump Và and the Trump tay team của Đức Chúa Trời luôn luôn ở and trên every American. mình For của the Tổng last thống 3.5 Mỹ years, và tất because cả mọi under the người. Harris-Biden regime, there is no way we would be surviving if it wasn't for God. Nếu mà dưới tay của chính quyền Biden, chúng ta sẽ không sống sót nổi nếu mà không có Chúa can thiệp. I'm about to Cho nên excitedly see Trump Force 47 is going to come Tôi right muốn on in. rất là mong mỏi để mà thấy And Tổng I thống want you to 47 của remember chúng ta. something. There is a reason that man is alive today. Có một lý do mà tại Because sao they người threw đàn ông all đó the được sống sót ngày hôm nay. lawsuits at him that they could. Họ muốn tấn công ông mọi thứ, muốn hãm hại ông mọi cách. Tôi đã đến Malago rồi và tôi thấy con cái của ông ở nhà ông ấy. Jack Smith, the hoax. Jack Smith là một
sự For 3.5 um, years, lừa đảo I trắng trợn. became known for screaming outside the court. Cảm ơn anh. Ông đội cái nón màu đen Dark Maga của ông Elon Musk phát minh. Detroit down to Houston. Từ New York tới LA, nơi sự tự hào trong mỗi trái tim của người Hoa Kỳ. Và đó là thời gian mà chúng ta đứng lại với nhau và nói rằng tôi tự hào là một người Hoa Kỳ, là nơi tôi biết ít nhất tôi được tự do. Tôi sẽ không bao giờ quên những người đàn ông đã chết và cho cái quyền đó cho tôi. Và tôi sẵn sàng một cách vui lòng đứng kế bên bạn để bảo vệ đất nước này. Bởi vì chẳng hề có bất kỳ một sự nghi ngờ nào, tôi yêu đất nước này. Cầu xin Thiên Chúa chúc phước cho USA. Và cái lời ca khúc đó trong cái điệp khúc cũng lặp đi lặp lại nhiều lần. Hôm nay là Chủ nhật, ngày 3 tháng 11, chỉ còn 2 ngày nữa là bầu cử. Và bây giờ là chiều hôm nay, lúc này là còn 1 phút nữa đến 1 giờ chiều giờ Nam California. Andrew Lê tường thuật trực tiếp từ Bolsa, California. Ông đứng ngay giữa rồi. Ủa sao cái này nó có vẻ lạ nhỉ? Hai phía thì để chống đạn, còn ở giữa thì không. Anh biết tại sao? Tại vì phía trước ông thì chắc là có cái khán đài cao rồi. Chắc có lẽ là họ đã tính là để như vậy thì nó dễ nhìn hơn. Còn cái khúc giữa mà ông bắt đầu nói rồi. Cảm ơn rất nhiều. Thật là dễ thương. Chúng ta đang ở một cái thời điểm đặc biệt. Hình như tiếng của anh bị khàn rồi hay sao? Mất tiếng rồi. Chúng ta có rất là nhiều sự may mắn ở North Carolina. Thậm chí là chúng tôi cũng đặt tên cháu gái của tôi cũng tên là North là Carolina luôn. Chúng ta ở đây có rất hàng ngàn người, những người công nhân lao động tự hào của Hoa Kỳ của chúng ta. Tôi thấy mọi người ở trước đây với một sự giúp đỡ sắp sớm sẽ tới thôi. Chúng ta sẽ trông có vẻ tốt hơn rồi đấy. Cảm ơn Steve Kelly. Steve, bạn nhìn rất là đẹp. Cái địa ngục gì vậy? Anh nhìn bữa nay đẹp trai thế. Tôi chỉ muốn hỏi các bạn một câu hỏi đơn giản. 4 năm vừa rồi các bạn thấy tốt không? Với cái phiếu bầu của bạn vào thứ Ba, tôi sẽ chấm dứt vấn đề nạn phát và tất cả những vấn đề tội phạm Pháp đi vào biên giới của chúng ta, băng đảng 13. Và chúng ta cũng có rất là nhiều cái hỗn hợp của những tên sát nhân, của tên ăn cắp, ăn cướp, những tên hiếp dâm đổ vào đất nước của chúng ta. Và họ đã để vào hàng chục ngàn người. Và tệ hại nhất trong lịch sử của chúng ta. Chúng ta sẽ không để chuyện này trôi qua một cách nhẹ nhàng đâu. Chúng ta sẽ điều tra nó. Chúng tôi có rất là nhiều cái manh mối rồi. Truyền thông cánh tả họ sẽ không nói về chuyện này đâu.
Tất cả những gì chúng ta có là chính các bạn. Ngày thứ ba, hãy bầu cử, và chúng ta sẽ chắc thắng. Và nếu các bạn làm như vậy, họ không thể nào thắng được. Cũng giống như lần bầu cử vừa rồi, chúng ta sẽ có một cái kỷ lục cao đủ để họ không thể làm một cách gì khác. Các bạn đi ra ngoài kia và bầu nhé. Và như các bạn thấy, chúng ta có một cái máy bay thật là đẹp. Tôi không muốn, không. Tôi muốn các bạn hãy quên đi. Các bạn có những cái trí nhớ xấu, hãy bỏ đi. Những người Democrat là những người tệ hại. Hãy quên những gì tôi mới vừa nói với các bạn đi. Thích hay không thích. Chúng ta đang thật ra gần hơn nữa. Chúng ta không còn ở trong vùng 5 mét nữa. Chúng ta cần phải bước vào cái vùng kết thúc của trận đấu. Nó không phải nằm trong cái sự kiểm soát của chúng ta được nữa, nhưng mà ít ra chúng ta cũng đang có một lợi thế. Rất là tuyệt vời. Để tôi nói một chút về North Carolina cho các bạn. Tôi đã đi theo cái cơn bão đó. Và tôi muốn coi xem thử là họ làm cái gì. Và những văn phòng đó. Thì các bạn biết, tôi thấy thậm chí là đất nước của chúng ta cũng chưa biết, chưa hiểu được. Cũng giống như ông Tập Cận Bình ở Trung Quốc. Ông hỏi tôi, họ nói, ủa cái ông lãnh đạo nào mà đang lãnh đạo nước Mỹ vậy? Chẳng ai biết được. Hãy gọi người Mỹ. Gọi Mỹ thì nói chuyện với ai đây? Thôi gọi ông Donald Trump được vậy. Đó là cái mà họ nói tôi. Chúng ta sẽ đem lại cái giấc mơ Hoa Kỳ ở cái trình độ cao nhất có thể. Như các bạn đã thấy, bà Kamala đã phá hủy tất cả mọi thứ và tôi sẽ sửa lại. Cảm ơn. Đây là cái giây phút quan trọng. Hoàn cảnh mà nơi chúng ta làm điều đúng và thay lại nước Mỹ, chúng ta sẽ làm cho Hoa Kỳ vĩ đại tốt hơn, đẹp hơn bao giờ hết. Nếu mà chúng ta làm sai, chúng ta sẽ về nhà trống tay. Và chúng ta là một đất nước đang thảm hại ngay hiện nay, thất bại mọi thứ. Nhưng mà cuộc bầu cử này, đây là sự lựa chọn của các bạn. Chúng ta sẽ có 4 năm nữa với sự thất bại, thảm hại, hay là chúng ta sẽ bắt đầu với những cái người bị ảnh hưởng và những người tuột lại đằng sau, và chúng ta sẽ có 4 năm tuyệt vời phía trước. Tất cả những gì họ làm cho chúng ta đều là thảm hại. Họ phải bị hổ nhục chính bản thân họ. Đây là một thời buổi tuyệt vời của chúng ta. Chúng ta chỉ cần, chúng tôi đã liên tục đi trong vòng 62 ngày vừa qua. Các bạn có thể tưởng tượng được không? Một vài tuần vừa ra, bà ta lấy những ngày nghỉ. Làm sao mà chúng ta có thể lấy một ngày nghỉ được? Chúng ta không thể nghỉ ngơi được. Họ nói, xin đừng tấn công chúng tôi, hãy cho chúng tôi được nghỉ ngơi. Chúng ta có một cơ hội. Chúng ta có thể có một cơ hội để mà biến đất nước này tuyệt vời trở lại. Chúng ta không nên nghỉ ngơi. Chúng ta sẽ không nghỉ một ngày nào cả. Họ có thể lấy ngày nghỉ, nhưng mà tôi thì không. Tôi không nghĩ vậy. Họ là cái sự đối diện của chúng ta. Họ nghĩ bà ta là thông minh hơn chúng ta sao? Không, họ không hề như vậy. Bà ta đã làm một công việc tệ hại.
Please, sir, just mention her. He's Tất gone. cả mọi người nói He said, hãy "Yeah, but, nhắc you đến tên bà know, ấy I đi. got some- I usually like to say they did, but Bà for ta có làm một purposes of vài the điều tốt kia speech, mà. we'll just say Vâng, that có một vài điều. Kamala did. Because Nhưng mà nobody những gì knows. bà If I use the Kamala name làm, Harris, nobody has any idea who the hell I'm tôi talking chỉ about. nhắc I don't know tên what that Kamala is. thôi, chứ còn Harris chả I ai say biết tên họ Harris, and they Harris say, là who's ai. Harris? Nobody knows. Khi nói Harris chả ai Every hiểu, chả ai problem biết. facing us can be solved, but now the Tất fate cả of những our vấn đề nation đối is in diện với your chúng hands. ta It's sẽ in được your giải hands. quyết. If we win this state, Và chúng ta that cần will be phải so big. thắng ở And tiểu you know bang what I này. love about this state? Và chúng ta sẽ thắng hết tất cả. Đó là điều mà tôi muốn. Tôi sẽ yêu tiểu bang này. You had Hurricane Helene. Các bạn đã And I'll có tell you what, I've watched a cơn lot of bão hurricanes. Helene. I've never seen a hurricane that went Đó from là here một cái down cơn bão mà to tôi chưa bao Miami. giờ thấy nó mạnh như I thế. mean, you know, got the end result of it. It was very wet down there. Not Chúng tôi đã devastation coi cái kết quả, like cái hậu in quả North trở lại Carolina nó rất là tệ Georgia. nạn ở dưới They've kia. all, I'll tell you, Mọi states thứ have đều done ướt a hết. job, but the FEMA's really let them down. They Nhưng really mà let cái them tổ down. chức FEMA But của when chính you phủ look đã at để cho what's họ thất happened, vọng. and when you look at the kind of devastation, Khi bạn nhìn thấy những it cái was sự hủy hoại amazing như to me, thế, and I thought 100% of the people, I was tôi not nghĩ thinking là about the election. 100% của nhiều người ở As đây time went by, I started thinking about the election. In the meantime, I had been và there. bị hủy hoại Raised a hết. lot Nhưng of mà khi money tôi for nghĩ the đến state. cái cuộc bầu cử này vừa rồi, Tremendous people like Franklin Graham, they were there so early. rồi And tôi thấy he's rằng always những cái there. người ở He's đây đều amazing. giống như người He's got của a lot Franklin of Graham. Billy Họ đã Graham giúp in đỡ him. họ, Got a những lot con of người Billy. này. Got a lot of Billy Graham in Franklin. Chúng ta đã có rất là nhiều Billy Graham và những người của You know, Franklin he Graham để đến hasn't đây giúp đỡ. endorsed people, but he endorsed me. Is that nice? He endorsed Và me. ông He ấy doesn't đã endorse ủng me. hộ tôi. Cái đó có phải là thật sự dễ thương không? But you know what? The Và các bạn amazing biết đấy, thing is that North Carolina was devastated. North Carolina đã And bị yet, when I khủng said hoảng. when it was time to start thinking, we still have to think Nhưng about mà khi chúng this tôi bắt đầu suy election. I nghĩ said, làm cách nào để I've giúp just đỡ, seen some of the worst devastation that và I've chúng seen tôi them đã all. thấy 'Cause I những used to go and follow cái the cuộc đối thoại phải nói là tornadoes, and we saw càng a khủng lot of khiếp bad hơn things. nữa. But you had houses that were ripped apart, the Chúng ta foundations có were những cái ripped ngôi out of the nhà đã ground. bị phá nát hoàn You toàn. have things that you just don't see, no trees for 2 miles. I Có mean, những big chỗ các bạn giant biết không, trees were ripped cả right out hàng of the dặm ground and mà những floated cây down cối in đều sụp rivers đổ that hết, không didn't có một cái cây nào exist. đứng nổi. Areas that never saw water before were Những cái khu vực became mà chúng ta chưa lakes bao giờ and thấy có rivers. nước thì bây giờ lại tràn I ngập nước. said, you know, Và tôi it's nói rằng là largely Trump areas that were hit, meaning people that những like cái Trump, khu vực right? nào mà ủng hộ ông Largely Trump Trump. bị trúng I said the bão đó amazing thing is that thì nó we're bị gonna have phá a hoại rất nhiều. problem, and I want them to just be safe. I Và don't want tôi them to chỉ come muốn back họ and they được don't an have toàn to register, they don't have to vote. và họ có So thể people lost ghi their danh homes. bầu cử, A có lot thể of họ people cũng were không cần phải bỏ missing, phiếu nữa. not found, as you know. A lot of people died. Quite a Nhưng few các bạn people thấy không, died. có rất là nhiều người chết And you had people losing their loved và ones. And I chúng ta cũng figured, có nhiều người and I mất said to my gia đình, people, người thân của họ. I can't imagine more than Tôi không thể 50% nào of tưởng what tượng had voted in the past. I mean, I looked at areas that were con barren, số they were người bầu gone, cho chúng ta trong just quá khứ devastated. And mà I họ said, phải so trải I qua figured sự if khó you khăn got vượt qua. 50% of the vote would be lucky. I doubt you'd get, I would say 35 Có to thể 50%. 50% của phiếu bầu đã bị hủy hoại. And that was it. Nothing you can do about that. Just try and Nhưng help mà people. không We gì did. gì We bạn có tried thể to làm help được people. trong cái hoàn Here's the cảnh này. amazing thing. Early voting and the Những numbers người đi finally bầu cử came sớm, in. The areas that were hit so hard cái khu vực đã bị broke the tấn công mạnh record nhất for registration. Think đã about it. mất luôn cả những cái trung And tâm for ghi danh voting. bầu cử. They broke the record. Nhưng mà những nơi đó They lại never had a là higher record. trái ngược And lại, these nó are lại people that don't vượt even qua have cái a con house số kỷ lục anymore. đang ghi danh đi bầu. The people of your state, the Cho nên people of những người North dân Carolina của are các bạn amazing. ở I'm tiểu bang telling này you, it's amazing. I would have đã said, làm một điều rất tuyệt vời. when I said 50%, I was sort of Khi saying, tôi nói I 50%, hope people broke the record every single day. tôi nghĩ every mọi người đã announcing phá hủy the- cái kỷ lục the của chính mình. record's been broken. Now you only Tất have to cả do những kỷ one lục more mà các thing. bạn You have to đã get có out được on đã bị phá Tuesday vỡ hết and rồi. vote, and we're gonna break our own records. Cho nên lần này đi nữa thì các bạn đi bầu cử, chúng ta sẽ tiếp tục phá hủy những cái kỷ lục So của on chúng ta. Tuesday, stand Vào ngày up. thứ You ba, have to do it. chúng ta hãy đứng We have lên to tell Kamala that you've had enough. và nói với You're bà the Kamala worst Harris là các vice bạn đã có president đủ in bà this ra rồi. state. You did the worst job Bà đã ever làm công việc tệ hại nhất on hurricane về salvage việc and cấp cứu sau hậu quả của removal. bão. Just the security, what they've done, it's so Và bad. thậm You know, chí they về spent an their ninh money của on quốc the gia họ migrants cũng đã coming làm in, một on việc the tệ illegal hại. migrants. They don't have any money. FEMA's got Thậm chí rồi họ nói rằng FEMA cũng không còn tiền nữa.
And just look at her and say, Và hãy nhìn bà ta đi. Kamala, Và nói với bà we're not Kamala gonna là take it anymore. chúng tôi không Kamala, chấp nhận bà nữa. fired. Get the hell out of here. Hãy cút đi ra khỏi nơi này đi. They're terrible. They're terrible people. Thật là tệ hại, những con người tệ hại. Có rất là nhiều điều sai lầm với bà ta. Nếu chúng ta không thắng, chúng ta rất là khó khăn đấy. Chúng ta chỉ còn một bước nữa thôi, hãy bước qua cái đường dây đó. The Republicans vote late, the Democrats vote early, and an amazing statistic is cái người dân chủ thường bầu sớm và người Cộng hòa bầu sau. Những thông số đã cho thấy rằng chúng ta có nhiều phiếu hơn sau và những người họ bầu cử sớm. Tôi nghĩ rằng là vừa rồi đó, chúng ta có rất là nhiều cái phiếu thua họ xa, và tôi nghĩ rằng không biết làm sao để chúng ta có thể vượt qua. Nhưng mà ngày thứ ba bầu cử thì lại khác. Cho nên các bạn, tôi nghĩ các bạn muốn cảm nhận phải không? Lần vừa rồi chúng ta có hàng ngàn phiếu thấp hơn họ. Nhưng mà lần đầu tiên thì chúng ta lại thắng rất là nhiều, vang dội. Ý ông nói là năm 2016 đó. Và chúng ta chắc chắn sẽ phải làm một điều gì đó. Thật ra chúng ta đã bắt đầu rồi. Cho nên cũng có sự khác biệt trong lần này. Rất là tuyệt vời. Mặc dầu cho bị tấn công bởi bão, nhưng mà người North Carolina vẫn không thay đổi, vẫn kiên định. Và tất cả những gì chúng ta đấu tranh cho trong 9 năm qua chỉ còn lại trong 2 ngày nữa thôi. Các bạn nghĩ đi, chúng ta đang chờ 9 năm rồi. Hãy đừng quên, chúng ta đã có sự ủng hộ nhiều hơn bất cứ tổng thống nào, nhiều phiếu hơn bất cứ tổng thống nào trong lịch sử. Chúng ta có hàng triệu phiếu hơn trong lần thứ nhì, mà còn cao hơn nữa trong lần thứ hai. Người ta phải nói là rất là kinh khủng phải không? Tôi nghĩ rằng thực ra đáng lẽ tôi phải là một người tử tế kia. Nhưng mà bây giờ còn hơn là bao giờ. Sẽ không có cơ hội nào quay trở lại đâu. 2 ngày nữa thôi. Vì gia đình, vì đất nước, vì tự do. Hãy cùng bước ra ngoài kia để bầu cử. Tôi đã đấu với những người chiến đấu. Và trong cái vòng mà chiến đấu để giành giải vô địch nó rất là khó khăn các bạn ơi. Lúc đó cái anh chàng đó là một cái người phải nói là đã tuột, mất lợi thế, nhưng mà anh ta phải vượt lên để mà chiếm lấy nó. Và anh ấy đã phải lật qua lật lại, làm đủ mọi cách để mà có thể đứng lên và giành lấy chiến thắng. Giống như ông Dana White, ông ấy là một cái cảnh sát tốt. Rất là nhiều người đạt giải vô địch. Họ có nhiều loại vô địch khác nhau. Cho nên hãy nắm tay bất cứ người nào mà các bạn có thể để và mời họ đi bầu cử. Cái bầu cử kỳ này nó lớn hơn cái Super Bowl hàng trăm lần phải không? Có rất là nhiều tiền đã được làm từ Super Bowl, nhưng mà đây là lần này còn cả hàng ngàn người hơn lần như vậy. Chúng ta sẽ thắng tiểu bang Carolina này. Và chúng ta sẽ làm cho Hoa Kỳ vĩ đại trở lại. 4 years of Kamala,
4 have năm của bà delivered Kamala nothing but economic hell for American đã làm workers. cho kinh tế của chúng ta Their thành địa ngục. inflation disasters, they caused inflation. Sự lạm They phát screwed khủng up my khiếp energy policy and the prices went up and và everything else. cả những cái It's sự real quản lý simple. của họ và In những chính addition sách to đó that, đã they làm cho way giá cả tăng overspent. lên. They got trillions and trillions Họ of đã dollars. lấy Hopefully hàng we get nghìn rid tỷ, of Mitch đô McConnell pretty soon because he helped them. và That chúng guy. ta sẽ tìm Can lại you những believe cái he số tiền đó. endorsed me? Can you? Boy, Các that bạn có must have thể been a painful day in tưởng his tượng được life. hay không? Every time I think of it, he didn't have to Cả do những that. He suy nghĩ về điều provided đó the tôi thấy necessary tởm lợm, votes. What a disgrace. thật But là we have một sự great hổ nhục. Republicans running, and you have one of the best of all right here. David, Chúng ta là I những người give Cộng you hòa, that. các bạn là Whose những name người is tốt here? nhất ở đây. Someplace. You know, we just left him. He's a great guy. But her inflation disaster has made life Cái unaffordable, sự and khủng hoảng the về cost to lạm families phát is của bà ta đã để sự lại ảnh hưởng rất nhiều gia đình $30,000 Hoa a Kỳ. year just in higher prices. That's what you paid. And just this week Cho we nên had the bạn worst không cần phải jobs report phải in tiếp tục modern chờ đợi history trả with thêm only tiền 12. cho cái cuộc sống lạm phát này nữa đâu. So I can't believe this has happened. Cho nên tôi không thể Thank nào you, tin nổi sir. cái chuyện này đang diễn ra. I can't believe it. Ông nhìn lên trời và cảm ơn Thượng Đế. Tôi không thể tin được. Đây là một trong những cái cuộc tranh cử, một cái công việc khủng khiếp nhất. Một cái con số mà báo về việc làm á. Thường thường là mỗi lần báo như vậy thì có khoảng 250.000 việc làm. Nhưng mà cái con số của họ vừa đưa ra trong cái báo cáo quý vừa qua chỉ có 12.000 việc làm mới mà thôi. 30.000 công việc của các mảng tư nhân đã đánh mất. Đây là những con số mà mới vừa ra. Hơn 250.000 công việc của các nhà sản xuất đã mất hết rồi. Hơn 150.000 người công nhân Hoa Kỳ đã xếp hàng và xin trợ cấp thất nghiệp. Khoảng hơn 50.000 người đã ra khỏi các công đoàn lao động. Và vài tháng vừa trước, đây là một sự gian lận. Thật sự đây là một sự gian lận nghiêm túc. Họ báo cáo là có 818.000 công việc làm mới trong cái đất nước này. Nhưng mà các bạn thấy không? Các bạn thấy cái con số này không? Nhưng mà cái người báo cáo thông tin, tiết lộ thông tin đó là họ đã không chịu nổi cái sự thật này. Cho nên chúng ta cần phải đuổi họ ra khỏi cái công việc này sớm nhất có thể. Họ nói là 818.000 công việc báo cáo có việc mới. Nhưng các bạn thấy không? Kinh tế của chúng ta càng ngày càng tệ hại. Như vậy, những cái công việc này ở đâu rồi? Nhưng một cái người nhân viên của họ đã báo cáo sự thật. Anh ấy không thể nào chấp nhận nổi cái sự dối trá này. Và những báo chí là truyền đằng sau kìa, những tên báo chí giả kia kìa, nó đâu có nói đâu. Và bây giờ họ đã thay đổi lại cái con số đó. Họ nói là gần 1 triệu công việc làm mới. Nếu mà tôi làm chuyện đó, họ nói, ông này gian lận bậy bạ. Và bắt đầu họ điều tra tôi. Họ điều tra tôi còn hơn cả một cái tên Al Capone ở bên Mễ nữa, một tên đảng cướp. Có thể là một vài người cho tôi vài bữa ăn rồi ông cho tôi vài cái gối. Và thậm chí là có nhiều người chắc cũng không còn cả khả năng để sống nữa. Có thể là nếu mà trong trường hợp đó thì chắc ông Mike chắc cũng không còn được tìm thấy đâu nữa hết cơ hội bán gối.
Nhưng mà khi mà truyền thông họ không thích ai á, thì coi như người đó coi như tận mạng. You know, Các bạn biết I không? just left another good place in North Carolina. I had some of the best quips today. Tôi mới You vừa have ra a khỏi một wit cái nơi about cũng you. tuyệt vời Who lắm the hell ở made that say? Bắc Carolina. Hey. No, I had some guy in the other one. He was Bây giờ screaming tôi us cũng up. có It was một so good. I một had số to người stop. khác nữa. The place went crazy. Now I have a new genius back here. Và đồng thời tôi cũng có một cái người rất là thông minh ở phía sau này. No, Không, that's amazing. thật là tuyệt Meanwhile, vời. 100% of the net jobs created, you've heard this. It's an amazing thing. They've all gone, 100% have gone to migrants. Did you know that? All the Các jobs bạn have biết been là những cái created. công việc mà mới vừa tạo These ra are đó, depression nó type 100% numbers, bước vào and that's dành cho where những we're cái người heading if di she's dân lậu, biết elected. You không? know, I always said, I don't want to be Herbert Hoover. It's so terrible. You know, he became president and then Cho nên tôi nói với họ là tôi không muốn phải ở đằng sau cái chuyện hổ thẹn của những người này nữa. Khi tôi làm tổng thống, tôi sẽ thay đổi tất cả. Bà ta là một cái người giống như con nít vậy đó. Bà ta chẳng có một sự thật nào cả. Người ta hỏi bà ta về kinh tế. Bà ta nói rằng tôi ra từ một gia đình lao động. Thật là tuyệt vời. Dưới cái sự lãnh đạo của tôi, chúng ta sẽ biến đổi cái cơn ác mộng kinh tế này trở thành một cái sự vĩ đại. Chúng ta có rất nhiều lý do, mà các bạn biết tại sao không? Bởi vì chúng ta đang có rất là nhiều cái vàng lỏng dưới chân của chúng ta, nhiều hơn Saudi Arabia. Và chúng ta đã đi từ số 4 trên thế giới xuống thành số 1 thế giới về tự do năng lượng. Và đất nước, chúng ta sẽ trở thành một đất nước đứng đầu và nắm đầu về năng lượng trên toàn thế giới rất là sớm. Ai nghĩ rằng chuyện đó sẽ xảy ra? Chúng ta sẽ làm cho Hoa Kỳ giàu có, mạnh mẽ trở lại. Chúng ta sẽ đẩy mạnh cái vấn đề lạm phát xuống dưới càng thấp càng tốt. Chúng ta có thể làm lại được điều này mà các nước khác không làm được. Chúng ta chỉ còn 2 ngày nữa đến cái công việc tuyệt vời nhất và thế giới sẽ không bao giờ thấy được. Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ đem lại là các bạn có thể ở trong cái ngành công nghiệp về gia dụng gia đình. Trên cả thế giới này, tôi đã có rất là nhiều cái khách sạn và rất là nhiều cái điều mà tôi đặt hàng ở North Carolina này làm. Tôi nhớ cái công ty ở Bắc Carolina đã làm hợp đồng cho chúng tôi. Công ty đó đâu rồi? Và cái công ty đã phải dọn qua Trung Quốc rồi. Người đàn ông đó đâu rồi? Ông ơi, người đàn ông nói, ông hãy coi này. Anh có muốn coi tôi làm này không? Những người này rất là tuyệt vời. Tôi thấy họ đã đem công ty và họ mua cái gia dụng của trong khách sạn, giống như là bàn ghế, chiếu giường, họ làm ở từ Trung Quốc, họ nhập qua Mỹ. Và khi tôi bước vào trong đó, tôi thấy rất là nhiều đồ đẹp. Mà nó đến trong văn phòng đẹp lắm. Hãy nhìn 2 cái ghế, không ai thấy được rõ. Và cái ngồi lên cái ghế, tự nhiên cái ghế nó gãy đi và nó đè cái mông của ông ta luôn chỗ đó. Tôi sẽ không muốn làm những cái ghế mà ở Trung Quốc, là chúng ta phải đem cái công việc đó về lại Mỹ.
không có ai mà có thể lấy được tiền của chúng ta nữa. Chúng ta phải đem cái công nghiệp đó về đây, không cho tốn tỷ đô nào cả. Tôi đã đánh thuế Trung Quốc hàng tỷ đô. Chúng ta phải bắt họ trả thuế. Và tất cả những gì các bạn làm, các bạn không có được hưởng được cái chuyện đó không. Các bạn có những cái thép tốt lắm. Những gì các bạn làm ở Mỹ này tốt lắm. Cho nên tôi đã thu của Trung Quốc cả 100 tỷ. Và chúng ta sẽ không ai ủng hộ cái ngành công nghiệp thép như tôi. Đó là ngành thép của Mỹ. Đây là cái ngành công nghiệp tuyệt vời. Các bạn biết không, Nhật Bản cũng muốn mua thép của chúng ta. Tôi thích ông Shinzo Abe lắm, là cái tổng thống đã bị ám sát của Nhật. Ông là một người bạn tuyệt vời của tôi. He goes, I know what you're going to say, Donald. I know what you're going to say. I said, how do you know what I'm going to say? Và lúc tôi nói chuyện với ông ấy á, ông ấy nói, tôi biết ông muốn nói gì rồi. I said, yes, it does. How did you know that, Shinzo? Ông Shinzo nói là chỉ làm việc với nước Mỹ. Và chưa ai đến mà nói chuyện với chúng tôi một cách nghiêm túc về chuyện đó. Mọi người đã gần như là ăn cắp của Mỹ. Nên tôi nói với họ rằng là tôi ghét nói về mấy ông về chuyện này lắm, nhưng mà tôi phải nói. Chưa ai nói về chúng tôi cả, cho nên cuối cùng ông Shinzo mới nói ông Trump là chúng tôi sẽ thay đổi cái cách làm việc. Bởi vì chúng ta đã có những cái hợp đồng hứa hẹn với những đất nước này một cách rất là tệ hại. Với Nam Mỹ cũng Nam Hàn cũng vậy. Bởi vì Covid cho nên chúng ta không có thời gian để mà thương thuyết với họ. Và cuối cùng họ đã đồng ý mua 50 tỷ đô la hàng hóa của chúng ta. Họ nói rằng lúc đầu họ muốn chỉ mua 15 tỷ thôi. Tôi nói không, tôi nghĩ là 50 tỷ kìa. Tôi nói 15 tỷ hả? Cho nên cuối cùng và họ đã thương lượng. Tôi nói no, không. Phải mua 50 tỷ mới được. Tôi nghĩ rằng họ nói là 15, nhưng mà tôi có thể là họ sai. Nhưng mà tôi nghĩ rằng phải 50 tỷ. Cuối cùng họ đồng ý 50 tỷ. Nhưng mà tôi không muốn nói về điều đó đâu. Bởi vì nó rất là tệ trong thời kỳ Covid. Nhưng mà có lẽ là rất là nhiều người trong các bạn không biết chuyện gì đang xảy ra. Và cái Covid, nhiều quốc gia trên thế giới đã phải bị ảnh hưởng rất là nhiều. Hãy nhìn Ý và Pháp. Họ đã bị suy sụp, nền kinh tế của họ bị phá hủy bởi Covid. Họ cũng bị trúng đạn nhiều lắm. Và cuối cùng là chúng ta đã phải đấu lại với Trung Quốc. Cho nên tôi thấy ngày hôm qua đó, khi tôi vào văn phòng, hãy nói là hãy cho ông ta lên giường đi rồi ký giấy tờ hợp đồng với ông ấy. Họ không có làm điều đúng đâu. Tại sao không bây giờ làm bây giờ đi bà ta? Bà ta nói là khi bà vô văn phòng bà làm. Tại sao bà không làm đi? Nhưng mà ta nói hứa hẹn. Bà ta đang ở trong văn phòng bây giờ đó. Nhưng những gì bà ta làm đó là không đúng. Ngược lại hết. Bà ta sẽ đưa ra cái luật đánh thuế cao nhất từng có. Và khiến cho mỗi gia đình Hoa Kỳ phải đóng, sẽ thải thêm 3.000 đô la nữa tiền thuế. Nhất là cái vấn đề thuế thương mại.
robbing our jobs and robbing our Là companies chúng for ta phải trả years thuế, and trong khi đó chúng years. ta phải để cho những người di dân lậu They bước like to vào để say mà ăn cắp that's việc làm của chúng ta. is created by a tariff. No, it's not. This is a, you know, look. Họ nói rằng a cái lot of tiền tariffs, I lạm took phát là the bởi most vì beautiful tôi word tăng in thuế, the dictionary không phải to như me vậy. is tariff. If I had more time, I'd say no, it's third. I say religion and love. Religion, Chúng ta, love, and nếu mà tariff tôi có in thời that gian thì order. tôi sẽ giải thích cho các bạn But I biết don't have về enough time to tôn do giáo this, và tình Steve. yêu. I got to get going here. I'm a little bit Tôi late. không có thời gian, tôi đang bị trễ So, rồi. most beautiful word is the word tariff. Nhưng mà cái Because it's từ gonna đẹp make nhất là us cái so từ đánh rich. thuế đấy. And we're gonna save our companies. We're gonna stop Chúng them ta from sẽ đánh leaving. thuế nhập khẩu của tất If I cả were here, I những người would khác, have và chúng ta sẽ imposed cứu a công ty của tariff chúng on ta. these people that drop furniture in our country for 1/3 Những the người price. mà đem There's no những good cái hàng gia furniture dụng, in bàn our ghế vào đất nước của chúng ta, I những would cái have sản saved phẩm all rẻ the tiền, companies. những Nobody would sản have, but phẩm I'm gonna dởm. do it now because you know they still have. They want our companies to move Bà and ta get nói out. rằng bà ta sẽ làm tốt hơn, nhưng If tại sao không we làm liền bây giờ đi? build a car and we send it to Cũng giống China, như xe hơi vậy. they won't accept it. If we send it to even Japan, I mean they're friendly, but you know, some of our worst trading partners are the ones we get Có along rất là with. nhiều người đã ký hợp đồng Like the làm việc với chúng European ta là Union, những they're hợp đồng thương brutal. mại, nhưng họ là những They're người rất tệ brutal. hại. You know, it's Như go to this Trung nice Quốc hay village, là let's go to a Nhật Bản, village. có những cái hợp đồng mà Austria, chúng ta phải chịu all trận these với họ. wonderful places, they're brutal. We're going to Những cái hợp lose đồng phải rất là dã man. $350 billion with the European. We lose with everybody. Chúng ta đang làm We ăn với changed tất cả mọi around người, and làm ăn với châu literally Âu a nữa, matter of mà hours, mỗi lần làm ăn là đều thua lỗ hết, cả hàng the tỷ đô president la. has to impose the tariffs on these countries. Cho that nên have been tôi hurting sẽ us. They dùng really thuế are để hurting mà us. lấy It's lại so cân bằng ridiculous. cho tất cả những They cái end sự up thua closing, sót đó đối everybody với Hoa Kỳ loses của their chúng ta. job, then they make it in their country and then they send it back to us. Và nếu mà họ làm ở đất nước của họ mà đem qua nước chúng ta để mà lợi dụng cái môi trường tiêu thụ của chúng ta, thì đó là điều không công bằng. Chúng ta phải đánh thuế cao họ. Đó là thuế nhập khẩu. Nhưng mà chúng ta có lợi thế. Họ nghĩ rằng chúng ta là một cái mỏ vàng cho họ. Nhưng mà chúng ta sẽ không để cái mỏ vàng này bị lợi dụng lâu nữa. Kế hoạch của tôi sẽ cắt giảm thuế và cắt giảm lạm phát. Chúng ta sẽ không đánh thuế trên tiền tip. Và đối với những người lớn tuổi, chúng ta cũng không đánh thuế họ trên cái xã hội của họ. Và tất nhiên là người lớn tuổi của chúng ta đang cần những điều đó, bởi vì họ có những cái thu nhập rất là cố định. Các bạn thấy cái mạng social không? Nó tăng lên rất là nhanh, nó lên thẳng giống như là cái tên lửa của Elon Musk. Tất cả những người đó phải trả thuế nhập khẩu cho chúng ta. Và chúng ta họ phải trả cái số tiền ngang ngửa với cái lạm phát của chúng ta. Các bạn nhớ ngày 7 tháng 10 không? Lúc đó Iran không còn tiền, họ đã phá sản rồi. Hezbollah cũng vậy. Và Hamas, Iran đã trả tiền cho những cái tổ chức đó. Những cái người tốt thì làm việc ok, còn những người xấu thì lợi dụng. Và chắc chắn họ sẽ không làm điều đó được đâu, nếu mà không có cái số tiền của chính quyền này trả cho Iran. Họ trả tiền cho người đó rồi họ đi tấn công và họ lạm dụng cả thế giới của chúng ta. Chúng ta là những người có những cái phi công chiến bằng máy bay thẳng lực rất là giỏi. Và có rất là nhiều các dân biểu của Quốc hội chúng ta có mặt ngày hôm nay ở đây. Chúng ta sẽ xây dựng trở lại. Chúng ta sẽ xây dựng tất cả từ cái hệ thống của chúng ta cho đến nguyên tử của chúng ta. Tôi biết rất là nhiều giáo sư. Ông ấy rất là đúng, ông ấy thông minh lắm. Tôi sẽ chấm dứt cái chiến tranh của bà Kamala đối với dân tộc Hoa Kỳ của chúng ta.
và chúng ta I'm going to sẽ cut your energy prices khai thác in dầu half within và sẽ 12 cắt giảm months. cái They're going to be cut chi phí năng lượng in nữa. half. 12 months. And we built 500 miles of wall. Chúng ta sẽ tiếp tục xây bức tường biên giới 500 dặm. We built 500 miles more, 571 Chúng ta miles sẽ of wall. xây We're going to hơn add 200 more. 560 mấy mai nữa. Think of it. We were Hãy going nghĩ to đi. add 200 more. Và khoảng 200 dặm mai nữa, 200 dặm nữa. Incredible what's happened. It's really Thật incredible là to see tuyệt vời những gì the sắp xảy ra cho chúng ta. devastation that they've left in our country. Những người đó đã bị để lại cho đất nước của chúng ta một cách khủng khiếp. Thật là một cách lạ để chúng ta có thể đem lại hàng triệu việc làm và những cái doanh nghiệp của chúng ta. Và nếu những công ty này mà họ không sản xuất cái sản phẩm của họ ở Mỹ hay là sản xuất ở ngoài rồi nhập khẩu vào đây, thì những công ty mà làm ở Mỹ, sản xuất ở Mỹ, chúng ta sẽ bảo vệ họ. Và nhiều công ty sẽ vào trở lại Mỹ trên cả hàng ngàn công ty. Chúng ta sẽ bảo vệ họ. Nếu không thì họ sẽ bỏ đi hết. Chúng ta phải bảo vệ họ. Họ sẽ không cần phải tổ chức những cái cuộc triển lãm việc làm nữa. Chúng ta có quá nhiều việc làm, nhất là ngành công nghiệp thép. Các bạn thấy Detroit đang bị hủy hoại rất là nhiều. Rất là nhiều nước gia khác đã lợi dụng chúng ta. Một vài năm trước tôi muốn nói là tôi muốn thấy một cái nhà máy sản xuất xe hơi ở Mỹ. Ông nói rằng không có đâu. Họ nói rằng là cái nhà máy lớn nhất là đang được xây dựng bởi Trung Quốc. Không phải ở Detroit mà là ở một cái nơi khác kế bên của chúng ta. Và họ nói với tôi rằng là hãy nghe này. Tất cả mọi người đều biết. Hãy để chuyện đó xảy ra đi. Và tôi sẽ áp thuế 100% thuế nhập khẩu nếu mà họ xây dựng nhà máy ở Mỹ và nhập khẩu vào chúng ta. Và nếu mà họ làm như vậy, họ sẽ ăn cướp và ăn cắp Detroit. Nếu mà họ chống lại chúng ta sẽ làm cho họ thất bại. Và khi tôi thấy ổng cách tới đây vài tuần trước, And I said, would you do me a favor? Tell that gentleman, his name is John, I want to see him. He builds auto plants, the biggest, I think he's the biggest. Ông có thể cho tôi gặp ông John đó không? Ông ta là người xây dựng nhà máy. And he said, comes backstage. I said, hey John, và ông quay trở lại nước Mỹ và tôi nói chuyện với ông. Tôi hỏi ông cái nhà máy mà ông xây ở Trung Quốc á, sao rồi? Ông xây ở Mễ sao rồi? Rồi họ im lặng và họ nói rằng chúng tôi đã hủy cái kế hoạch xây dựng nhà máy của Trung Quốc ở Mexico rồi. Và họ đã quyết định họ đã mất rất là nhiều tiền ở đó, nhưng mà họ phải hủy cái kế hoạch đó thôi. Có báo chí đó không? Tôi nghĩ có, nhưng mà họ không nói gì cả. Chúng ta sẽ thắng Michigan. Có phải đẹp không ạ? Cho nên chúng tôi sẽ bảo vệ các bạn. Và họ sẽ sản xuất tất cả mọi nơi. Ở đây cũng vậy. Tất cả mọi nơi. Chúng ta sẽ có một vài cái nhà máy xây ở Detroit. Nhiều nơi bị hủy hoại, bị ăn cướp việc làm. Tôi sẽ rất là hãnh diện khi có những công ty lớn họ xây những cái nhà máy lớn của họ ở Mỹ.
I say the way you get rid of the tariffs is to build your plants Cách in the mà duy nhất United để bạn States có thể of tránh được cái thuế nhập America. khẩu đó là That's hãy right. And xây they're dựng going nhà to be máy ở coming in Mỹ. here by the hundreds and by the thousands that we're going to have them come right Cho nên here. chúng ta sẽ có hàng ngàn công ty đổ trở về So Mỹ. it will be really, in the truest sense of the word, it's going to be America first. It's all about Cho America nên first. chúng As ta we sẽ đặt Hoa Kỳ trước hết. rescue Đó là our tất cả chính sách economy, của I chúng will ta. also restore our borders. And Chúng ta over the sẽ past thiết lập, 4 years, phục hồi lại biên giới của Kamala chúng has ta. orchestrated the most egregious betrayal that any Và leader in American chính quyền Biden history này họ has đã khởi ever xướng inflicted on our một people. dàn hợp xướng phá hủy What đất nước she của chúng has ta. done to our Chúng ta sẽ country phục and hồi him lại tất too. cả những gì bà ta When làm. he put her in charge, she never Khi made chúng ta one để cho call. bà Border ta Patrol lãnh đạo đất replaced me nước 2 này, weeks ago. You know that? They said nó he's sẽ the tệ hại. greatest president in history. I said, does Ta- that include Abraham Lincoln and George Washington? Tôi hỏi They họ actually là said tổng yes, thống it vĩ đại does. nhất của nước Mỹ là ai? Họ nói But ông Trump. they Ủa như also vậy là said có one other cả guy, George he's sort of a Washington và young guy, Abraham Lincoln trong danh sách đó không? 38. Đúng là He như said, vậy. Border Patrol. He said, Ông he's the biên greatest giới president lính biên in giới my văn phòng của lifetime. chúng I ta, wasn't biên giới impressed with this. biên phòng đó. So I like the other one better, the Ông nói captain. rằng I là liked him much better. He said, big difference between in history or sự in my khác biệt lifetime if you're giữa ông 38 years Trump old. là I think he was young. cái He trong lịch was sử like của chúng 30. ta. He's the best president in my lifetime. I Và mean, người you ta know, nói big rằng guy. là ông Trump là chính tôi They're là great tổng guys. thống tuyệt These vời are nhất great trong lịch sử. guys. And they gave me the strongest endorsement. They said that. Là The họ đã best đưa cho chúng president and tôi the cái best sự ủng president hộ by mạnh mẽ far nhất we've từ trước ever đến had giờ on the border. We had the để chúng okay, ta put bảo vệ that lại biên sign up, giới. my favorite sign. Put that sign. This is my favorite Hãy graph. hãy đặt cho tôi thấy cái bảng đi. Cái bảng này là cái bảng tôi thích nhất. I sleep with that. I wrap it Tôi around ngủ my với cái kiss bảng đó, it. tôi ôm cái bảng đó. Because without that graph, I'm not here. I hate Vì to tell you. nếu mà không có cái bảng đó thì chắc tôi I'm không not có ở here đây đâu. without that. But look at importantly, look at the big Các bạn hãy red nhìn con arrow số at này the đi. bottom. That was the Ở con số lowest cuối cùng đó, point of đó là cái legal điểm thấp nhất immigration ever trong that cái we vấn đề know in recorded di dân history lậu of our country. And look của đất what nước của chúng happened. ta. That was Khi when tôi I was ra khỏi molested. chức vụ của tôi, It was the lowest point. đó là And cái that điểm thấp nhất included human trafficking and mostly in women. I hate to tell you that. về cái việc You know that they're missing gọi là buôn bán người 325,000 và children and tệ the nạn pastors will talk about khai that. thác cơ thể của phụ Think nữ of đó. what that means. You know, people say, oh, Các bạn thấy cái 325, đó không? 325. Do you know what that means? 325,000 children 325. are missing or dead. Đó là 325 người đã bị Many tấn of them công, probably are bị mất slaves. tích I say hay là sex chết. slaves actually, but many of them are slaves. Có rất And là they nhiều came người in trong số through họ là 325,000. những Their người parents làm will nô lệ tình probably, dục. for the most part, never see them again. What Và hay là place có to đa số live người in. chúng ta sẽ không bao giờ gặp lại họ vì họ đã chết mất. But that graph Nhưng mà cái illustrates bảng này how đã good. cho And thấy then minh take a họa. look to the right. That's when these Hãy lunatics khi took đó tôi nhìn over. qua bên phải. Kamala. That's when she took over. Our great borders Bên are. phải cái bảng là khi mà Those bà ta và numbers Kamala are vào đó thì có con số nó unprecedented. tăng lên. Anywhere in the world, there's never been a third world country that allowed Chưa bao giờ có một cái millions đất nước and nào trên thế millions giới of này, một people đất came nước thứ in. ba Look mà at có that. thể cho phép chuyện này It's xảy ra. like an Elon Musk rocket ship. Look at it. Nó tăng lên giống như là cái tên lửa của ông Elon Musk vậy đó. She has violated her Bà ta đã vi phạm eradicated our sovereign border and unleashed và an cái army of loại bỏ gangs cái and biên giới của criminal chúng ta. migrants from prisons and jails, insane Nó để rất là asylums nhiều người vào biên giới của mental chúng ta, từ tù institutions tội, from all từ around the world. They bệnh come viện tâm from thần, Venezuela, they come từ from khắp the nơi, Congo từ in Africa. A lot Venezuela, of khắp nơi people trên thế come giới, in from the Congo. And where in từ the Congo, Congo? From their jails, they're emptying their jails từ into the nhà United tù. States of America, stealing countless American Họ lives. đến People are đã being ăn killed cắp on a cái nhiều daily cái mạng basis. dân của người dân Hoa Kỳ của chúng Today, I ta. want you to hear directly Cho from nên a ngày hôm nay mother tôi whose rất là muốn world has been nghe chính xác shattered từ một người phụ nữ, because of the open borders bởi vì cái stupidity chính of sách mở biên Kamala. giới của chúng ta. Please. Hãy vui lòng xem. Sunday night, I asked her to not stay up super late because of her coming to work with me in the Một morning. cái buổi tối chủ nhật First tôi to nói her con gái summer tôi đừng school. thức khuya quá She vì ngày said, mai okay. con sẽ đi học ở I trường told mùa her hè. good night and I love you. I went to Tôi bed, chúc ngủ ngon và not nói realizing that mẹ that yêu was going con. to be the last time I saw her. Và đó là đêm cuối cùng mà tôi gặp con gái của tôi. I woke up to Khi tôi thức notice she dậy, wasn't in her bed. con gái tôi không ở In trong my dinh giường của heart, cô ấy trying not to lose my mind because I don't know where she is. và tôi không biết con gái ở finally đâu. remembered her phone had a location on.
Con nhớ and her trong phone phone của was cô bé pinging có just 2 định vị, minutes down the road, right behind the skate park. cho nên nó chỉ cho tôi thấy I rằng là cái start định vị điện driving thoại nó to nằm the phía sau lưng direction the cái phone was being pinged công at, viên phía sau nhà. and I see a couple cop cars with lights Tôi on. lái xe về hướng I đó và see thấy một yellow vài xe tape, cảnh sát có đèn, and immediately my heart drops and và sinks trái tim to the tôi bottom of my rớt xuống stomach. đất lúc đó. My daughter's hands and ankles were Con both gái bound. tôi tay và chân bị She cột was lại, strangled to death, left with no pants. mà không còn quần áo gì trên And I thân, know in my heart, và trái she tim của tôi fought đã tan vỡ. incredibly hard. She was not going down without a fight. Tôi nghĩ rằng con gái tôi đã giành giật và chiến đấu rất cho đến cùng. We begin with 2 men. We're learning our charge with capital Tôi murder biết rằng tonight, có accused 2 of người killing đàn a ông đã bị 12-year-old chặt girl. với Police say cái these tội men tử hình strangled her vì before đã dumping her into that creek. xâm Both phạm và men were giết in the country hai cô illegally. bé. Nó đã hành xử cô ấy rồi quăng cô ấy vào xuống suối. Họ đã giết Jocelyn. 2 người Kamala này Harris đã was in từ băng đảng, charge được biết đến là một of tên băng đảng immigration bạo at lực. our borders. If we had better border Nếu mà bà policies Kamala and Harris not không có cái chính open sách mở biên borders giới and đó thì not có lẽ these catch con and của release tôi không chết. policies, I truly believe this all could have been prevented. Có Under lẽ her đã being mọi sự đã vice khác nếu president bà ta không làm of như this vậy. country, my daughter's life was Những người này ripped không away vào from đất nước her. thì có lẽ con She gái tôi had vẫn her còn sống. entire life ahead of her. My daughter is 6 feet in the ground. Con based cái tôi off bây of giờ nằm 3 policies mét that ở dưới she đất. allowed to keep. Kamala Harris did have one job, and Mà bà Kamala chỉ có một việc làm thôi. not only failed, not me, she failed my daughter. She failed Jocelyn. Bà ta không phải chỉ là thất bại trong làm cho con gái tôi bình an, mà còn cả thất vọng cả một cái đất nước của chúng ta. Đó không phải là một cái việc làm mà Phó Tổng thống làm. Ông Trump là cái người Tổng thống mà tôi rất là tin tưởng. Tôi mong rằng là đứa con tiếp theo của tôi sẽ được ở trong sự an toàn. Thank you. Cảm ơn. That's taking Đây là một place điều in mà different nó là nín forms, thở. different ages, but it's taking place in our country now by the Những gì đang diễn ra ở đất thousands nước of của the chúng worst ta. criminals in the world that are coming in. These are criminals the Cả likes of hàng which nhiều we've nước trên never thế giới even đang seen. bước vào đất nước của chúng ta. They make our criminals look like nice people. These are tough people. MS-13 Đây là những người rất là mạnh mẽ trong đất nước của chúng ta. don't like using guns because they're not painful. They use Họ là knives. những người không thích xài súng bởi vì nó không có làm đủ đau. Họ dùng dao để mà cắt thịt người dân của chúng ta. Patriots of ICE were tough people, but they love our Những country. người ICE, những người rất là mạnh mẽ và can đảm. Và những người bảo vệ biên giới của chúng ta, họ sẽ không bỏ qua chuyện này. Và ra đã để cho hàng ngàn cái tên băng đảng MS-13 đã vào đất nước của chúng ta. Tom Homan said it. He said he's the best we'll ever have. You'll never get better. We had a perfect thing. When this guy used to go to the beach all the time, all he Những had người to do is live it the way thằng we bé have. này It nó was just getting thường đi better ra ngoài biển để from chơi lắm. years of abuse. But we had it down to a science, and we'll do it again. The difference Và is chúng it's ta much đã less now than it was có những cái sự hãm hại, nhưng mà chúng ta có những con số rất là tốt trong quá khứ, chúng ta sẽ quay trở lại. Cái biên giới của chúng ta như thế này thì nó sẽ gây nhiều cái vấn đề khác tới nữa. Chúng ta đã có Mexico gửi đến cho chúng ta hàng ngàn tên người lính để mà giúp xây dựng bức tường này. Lúc đầu họ nói là chúng tôi không muốn làm điều đó. Cho nên sau đó họ nói rằng chúng tôi rất là hãnh diện và vinh dự để đưa cho ông rất là nhiều ngàn người lính để mà giúp xây bức tường. Ngày mà tôi nhận vào tòa Bạch Ốc, chúng ta sẽ bắt đầu trở lại cái sự phục hồi đất nước của chúng ta. Và ngày mà thứ ba mà các bạn bầu cử đó,
Chúng ta sẽ lấy lại tất cả những cái sự ghi nhớ của những người đã mất, Joycelyn và tất cả những người khác đã chết đó, chúng ta sẽ lấy lại cái sự vinh dự cho họ. Tôi gọi những người biên giới, tôi hỏi họ làm ăn sao rồi. Never once did she visit. She visited one time in an area that had nothing to do. You know, she liked it, but essentially, never once did she visit. If she wins, you will Ta live. không bao giờ thăm biên giới của chúng ta cả. Chỉ có một lần nhỏ thôi, nhưng mà cái chỗ đó nó không quan trọng. Làm sao mà bạn không bảo vệ dân cư của chính đất nước của mình? Venezuela went bad. You know, Venezuela 18 years ago was a thriving. Venezuela đó 18 năm trước nó là một cái đất nước rất giàu có. Nhưng mà cái gì mà đã xảy ra bên đó thì nó đang xảy ra ở đất nước của chúng ta. Giống như thằng cha Adam Schiff, nó làm những cái chuyện rồi thậm chí là cái Bộ Tư pháp ở Mỹ bây giờ cũng biến thành vũ khí và đi tiêu trừ cái đối thủ chính trị của họ. Hãy xem đi. Chúng ta sẽ chặn đứng cái vấn đề mà những người di dân lậu xâm nhập vào đất nước của chúng ta. Tôi không hiểu tại sao, mà chẳng ai biết tại sao nữa họ làm như vậy. Có thể là họ muốn đặt những cái người đó vào trong cái phiếu bầu để bầu cho họ. Thật là rất ngu dốt khi họ làm những gì mà họ đang làm trong cái cuộc bầu cử này. Cho nên chúng ta sẽ xây dựng đất nước này lại. Bây giờ đất nước chúng ta là một cái đất nước bị xâm chiếm. Nếu bạn nhìn ra những gì ở Colorado đi, Aurora, khi họ những tên băng đảng này nó xâm chiếm và nó đã gần như là kiểm soát tất cả những cái khu căn hộ của chúng ta. Những người dọn vào cái căn hộ này là họ rất khủng hoảng. Và ở Los Angeles cũng vậy, những nơi có những cái mật độ dân số tội phạm cao. Họ đến với những cái tội phạm hung dữ. Họ đến với những cái súng mà chỉ có quân đội mới có. Ngày 5 tháng 11, 2024 này là ngày giải phóng của đất nước của chúng ta. Ngày đầu tiên, tôi sẽ tiếp tục đưa ra cái chương trình trục xuất tất cả những cái tên di dân lậu này ra khỏi nước Mỹ. Nó sẽ là cái điều lớn nhất. Chúng ta sẽ không để đất nước của chúng ta, thành phố và thành thị của chúng ta bị tấn công nữa. Họ là những người địa ngục nào vậy? Tự nhiên vào đây để mà tấn công và xâm lược chúng ta. Chúng ta sẽ đặt những tên băng đảng hung dữ và khát máu này đuổi nó ra khỏi đất nước của chúng ta. Và để thực hiện cái việc này nhanh chóng đó, từ những tên tội phạm từ Venezuela đó, chúng ta sẽ đuổi tất cả những người này, những cái tên ăn cướp, những cái tên phá hoại này. Chúng ta sẽ dùng cái lệnh là 1778 và cái lệnh này cho phép chúng ta làm điều đó. Họ muốn điều khiển đất nước của chúng ta, làm yếu nó đi, nhưng mà chúng ta sẽ làm cho nó mạnh mẽ. Tôi sẽ phá hủy tất cả những cái hệ thống tội phạm nào lớn nhất của bọn này. Nếu họ quay lại đất nước của chúng ta, họ sẽ bị 10 năm tù giam mà không có cái cơ hội ra khỏi. Tôi sẽ kêu gọi cái xử tử đối với những ai ảnh hưởng và hãm hại người dân Hoa Kỳ cũng như cảnh sát của chúng ta. Tôi sẽ cấm tất cả những cái thành phố nào mà chấp chứa những cái tên tội phạm này. Tất cả mọi thứ những bà Kamala nói đều là nói dối. Bà ta không có một cái tầm nhìn nào cả.
All she can talk about this was Tất cả những gì the bà other ta night. nói, những gì bà They'd có thể ask nói her a được đó là question, say, Donald Trump did this, bà nói Donald về Donald Trump Trump. did that. All she can say is Bà đổ thừa Donald cho Trump. tôi là người làm tất cả những mọi thứ đó. Good evening, everyone. Tonight I will speak about Chào buổi Donald tối Trump. mọi người, đêm Donald hôm nay Trump, tôi sẽ Donald nói về Trump, Donald Trump. Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump. Donald Trump, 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 Trump. What the hell did I have to do with it? That's all she Tôi told me. phải làm gì đối với bà này What are đây? you going to do for the economy? Donald Trump. Tôi phải làm gì với nền kinh tế? Đổ thừa là Donald Trump. How about 60 minutes? You see that? We're 60 Trong cái minutes show 60 defrauded phút vừa qua, the các bạn thấy không? American public. You saw that? Ở She gave trong an answer that was so bad, cái it was đài công grossly cộng đó, incompetent. It was bà like ta trả taking lời rất là 1,000 words and throwing them dở away. và thiểu năng. And so they did something that I never Cho nên thought they cái đài would này do. nó đã làm cái điều mà They theo took tôi her là một cái điều entire rất là khủng answer khiếp. out, every word, Steve. Every word taken out. Nó cắt bỏ tất And they cả những cái inserted từ a new bà ta nói answer. vô nghĩa And they got caught. và nó So watch đem những what cái từ khác happens. gắn vào và cuối We cùng nó đã actually, bị on bắt your quả tay. behalf, if you don't mind, we sued CBS in 60 Và minutes. chúng tôi đã kiện CBS với một cái với hồ sơ kiện Because you know cả what lên that cả is? tỷ It's đô. election interference fraud. So Vì the đây news là một cái sự organization, can thiệp bầu cử một 60 cách trắng Minutes trợn. is their star. CBS Họ is nghĩ a rằng bà news ta là ngôi sao organization của in the họ. middle of an election. Think of that. Và những gì Change CBS the làm answer to a trong một cái cuộc question bầu in cử như its thế này đó là một sự entirety, gian lận. I mean, I don't know how they respond to it, but they'll Tôi không figure hiểu it họ out, I sẽ trả guess. lời như thế nào. But we did. We brought a suit on Friday. Nhưng mà chúng against tôi them đã about it. đem hồ sơ kiện lên tòa rồi. That's so terrible. No, I've never heard Rất of là a thing like that. tệ hại. Tôi chưa bao giờ nghe đến chuyện này. Most egregious Đây là những hành động broadcast fraud I've ever seen. khủng I've khiếp, seen a lot lừa of bad đảo. things happen with these people, but that's about Tôi the không biết worst những I've chuyện này seen. xảy ra với những người đứng Kamala's trước ở đây là campaign gì. is running on nothing but hate and Và cái cuộc vận động tranh cử của bà ta không có chuyện gì cả ngoại trừ cái chuyện là ganh ghét chúng tôi. Joe got up and he said they're Ông garbage. Joe nói là You're sao? garbage, I'm Những garbage. người ủng hộ của ông Trump Meanwhile, là rác Kamala rưởi. says she would not do anything different. I won't do one Và thing bà different. Kamala What nói would rằng you là do differently? tôi Remember lên the làm tổng thống tôi cũng sẽ không có làm gì khác 325,000 ông children. Joe Wouldn't that Biden. be nice if they handled it differently? Remember all of these things that we talked Hãy nhìn about tất cả tonight? những gì này, She những said, điều I này. wouldn't do anything different. Take a Bà look. ta nói bà ta không làm điều gì Would you khác. have done something differently than President Biden during the past 4 years? There is not a thing that comes to mind. I stood there on the tarmac watching you check your watch. The chaotic and deadly U.S. evacuation from Afghanistan stunned Americans and the world and cost the lives of 13 U.S. soldiers. Would you have done something differently? There is not a thing that comes to mind. More than Đối với những chuyện 13,000 làm illegal khủng khiếp của ông immigrants Biden trên màn hình, các bạn thấy convicted cuộc of rút murder lui have khỏi been Afghanistan, deported and then released tội into the phạm United biên States. giới, nền kinh tế, những tên khủng bố được vào đất nước của chúng ta. Tất cả những chuyện này xảy ra dưới cái nhiệm kỳ của ông Biden. Khi được phỏng vấn hỏi bà sẽ có làm gì khác không, có hối hận gì không, bà ta nói không có chuyện gì đến trong đầu của tôi bây giờ để có thể làm khác biệt cả. Two men investigators say are in the country illegally from Venezuela are charged with Đây là capital những tên tội murder phạm and the death of và Justin hình ảnh Lamar. của nạn nhân. Fifth illegal immigrant accused of attacking Họ qua tới Mỹ mà họ còn giơ tay, ngón tay thối ra để chửi showed no remorse or regret. cảnh sát của Mỹ. Done something differently? There is not a thing that comes to mind. Only 18% say the economy is in excellent. 18% chỉ có chấp nhận bà ta thôi, còn 83% người dân là không chấp nhận. Authorities saying Train de Aragua, which has been linked with more than 100 criminal investigations here in the U.S., has now been found operating its criminal Tội phạm thì enterprise khắp in nơi, apartment ăn cắp, ăn cướp, ăn trộm đủ nơi hết. Và hỏi là những chuyện đó ai làm, nói là do ông Trump làm. So if you want to end this disaster, Cho nên các bạn muốn chấm dứt cái chuyện khủng hoảng này, nếu quý vị không bầu cử, chúng ta sẽ không còn một đất nước nữa. Đây là cuộc bầu cử quan trọng của chúng ta. By House Majority Leader, a great person, he's been through hell, and he was shot, violently and viciously shot. And I told him before, you're better looking now than you were years ago prior to that. But I tell you, you are something. This man was,
I went to visit him in the hospital, and one thing I found out, his wife loves him. She was so devastated. I've been to areas where the wives didn't care that much. This wife, he's got a great wife, and she loves him. She was so devastated she couldn't even think. Steve Scully, stand up, Steve. Steve Scully là người ông Trump mới vừa nhắc tên, người đã bị ám sát, chém chết. Nhưng mà cuối cùng thì ông nhắn là vợ cô mấy yêu mấy và để tiếp tục giữ vững cái đức tin, giữ vững cái niềm tin trong cái người dân biểu của Hoa Kỳ. Cảm ơn anh rất là nhiều. Chúng ta có rất là nhiều người đứng vững trong cái công việc của họ. Đây là giờ phút ông Trump đọc tên những người tranh cử trong tiểu bang để tiếp tục được bầu. Hãy cùng nhau ra đằng kia và bầu cử cho cô ấy. Các cái biển thăm dò cô ấy đang làm việc rất là tốt. Các con số đều ủng hộ cô ấy. Looks like good. Looks like real good. Somebody told me they pulled out. You know what pulling out means? That means they pulled out. They took their money and they ran because they weren't seeing good. Trong giờ phút này thì quý vị cứ tiếp tục coi lại những giây phút cuối cùng ha. Andrew xin phép, Andrew phải đi lên nhà thờ để chuẩn bị cho cái giờ nhóm lúc 2:30. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của PhoBolsaTV qua dịch thuật trực tiếp của Andrew Lê từ Bolsa, California. Chúc quý vị một buổi chiều thật vui vẻ. Chiều nay thì có rất là nhiều hoạt động cùng nhau của chúng ta. Giờ này từ 1 giờ cho đến 5 giờ thì có cái chương trình MAGA Asia đang diễn ra tại chợ ABC Phước Lộc Thọ của chúng ta đó. Gần đến bên Phước Lộc Thọ, chợ ABC. Và 6 giờ đến 8 giờ thì có cái chương trình cầu nguyện cho Tổng thống Trump ở tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Chúc mọi người vui vẻ và Andrew cần phải đi giờ này. Chào. She destroyed our economy. She was an original creator of defund the police movement. And anybody who wants to defund the police for even 1 week or 1 day is not worthy of being president of the United States to me. Kamala vowed to abolish ICE, and she pledged to confiscate your guns and endorsed a total ban on handgun ownership. She even called for free sex changes for illegal aliens in detention at taxpayer expense. And perhaps, worst of all, she never worked at McDonald's. No, it was a lie. It was a lie. She's a liar. With your vote on Tuesday, we are going to fire Kamala. We are going to save America. We will cut your taxes, end inflation, slash your prices, raise your wages, and bring thousands of factories back to America. And we're going to bring them back, a lot of them back to North Carolina. We love this place. It's always been so good, just so good. We will build American, we will buy American, and we will hire American. I will end the war in Ukraine. Would have never happened if I were president. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III, most importantly, from happening. I mean, we got people negotiating on our behalf. They don't have a clue. You'll end up in World War III. Yeah, it's true. We will crush violent crime and give our police the support, protection, resources, and respect that they so dearly deserve. We will strengthen and modernize our military. I rebuilt our entire military. We then gave a big chunk to Afghanistan. Wasn't that a lovely gift? And now every year they have a parade where they go down their main boulevard showing our beautiful equipment that we gave them so stupidly. We will build a missile defense shield, all made in the USA. Big one, big beauty. A lot of it's going to be made right here in North Carolina. We will rebuild our cities, including our capital in Washington, D.C. We will get all the graffiti off of those beautiful marble columns.
And we'll make those cities safe, clean, and beautiful again. We will teach our children to love our country, to honor our history, and to always respect our great American flag. We will get critical race theory and transgender insanity the hell off our schools and out of our schools. I will defend religious liberty. I will restore free speech, and I will defend the right to keep and bear arms, Second Amendment, which is under siege. After years of building up foreign nations, defending foreign borders, and protecting foreign lands, we're finally going to build up our nation, defend our borders, and protect our citizens and our lands. We will stop illegal immigration once and for all. We will not be invaded. We will not be occupied. We will not be overrun. We will not be conquered. We will be a free and proud nation once again. Everyone will prosper. Every family will thrive. And every day will be filled with opportunity and hope. And of course, it will be filled with the American dream once again. But for that to happen, we must defeat Kamala Harris and stop her left-wing, radical, crazy agenda of open borders and all other things. And we're going to have, on Tuesday, a landslide that's too big to rig. Too big to rig. Right, Mike? Right? So please get out and vote. Get your husband. I know he'd like to watch television that day. Say, Harry, get the hell out of this because you're going to vote for the president today, Harry. But, darling, I'd like to watch a little more time. Get up, Harry. We know who the boss is, right? For the past 9 years, we have been fighting against the most sinister and corrupt forces on earth. With your vote in this election, most important election we've ever had, you can show them once and for all that this nation does not belong to them. This nation belongs to you. It's very simple. It was hard-working patriots like you who built this country. And 2 days from now, think of it, 2 days. Oh, it's so beautiful. 2 days from now, it is hard-working patriots like you who are going to save our country. After all we have been through together, we stand on the verge of the 4 greatest years in American history. We'll get it turned fast. With your help, from now until Election Day, 2 days, we will restore America's promise, and we will take back the nation that we love so much. We love our nation. We are one people, one family, and one glorious nation under God. We will never give in. We will never give up. We will never back down, and we will never, ever surrender. Right, Steve? Together we will fight, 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 and we will win, win, win. Gonna win, win, win. November 5th will be the most important day in the history of our country, and you will be so proud that you cast your vote the way you did. And together we will make America powerful again. We will make America wealthy again. We will make America healthy again. We will make America strong again. It's going to be so strong. We will make America proud again. We will make America safe again. And we will make America great again. Thank you very much, North Carolina, and God bless you all. God bless you. Go and vote. Thank you, Mike. Great. Very happy. Thank you. Thank you, Steve. Thank you, everybody. Thank you, everybody.